Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục Nam Khoa trên website mạng y tế.vn. Chuyện ấy với nỗi lo của cánh mày râu. Người ta thường nói, khi nào cắt gân không thấy chảy máu, thì đàn ông mới không còn khả năng với chuyện ấy. Vậy điều đó có đúng? 1. Gia đình bất ổn vì chuyện ấy. Đã 11 giờ trưa, mà trước cửa phòng khám của Trung tâm Nam học, Bệnh viện Việt Đức, vẫn còn khá đông bệnh nhân. Họ từ nhiều nơi đến, và cũng nhiều lứa tuổi khác nhau, nhưng đều toát lên vẻ ngại ngần căng thẳng. Dù đã đi khám lại lần thứ 3, anh C 40 tuổi Hà Nội vẫn chưa thoát được sự e ngại. Ngập ngừng rất lâu, anh mới chia sẻ về điều khó nói với chúng tôi. Anh là chủ một doanh nghiệp, kết hôn được 15 năm và có một gia đình hạnh phúc với vợ đẹp và 2 đứa con khỏe mạnh. Nhưng vài năm trở lại đây, anh cảm thấy thiếu tự tin trong quan hệ vợ chồng. Và gia đình anh đứng trước bờ vực tan vỡ chỉ vì chuyện ấy. Anh C cho biết, sau kết hôn, hai vợ chồng anh khá viên mãn trong đời sống tình dục. Nhưng khoảng 2 năm trước, có một lần đang hào hứng thì bỗng anh bị xìu đi. Từ ấy, cứ mỗi lần vợ chồng anh đang chuẩn bị ân ái thì cảm xúc của lần đó lại trở về, khiến anh bất lực. Sau vài lần như vậy, vợ anh bắt đầu nghi kỵ và chất vấn chồng. Anh C không biết phải giải thích với vợ thế nào. Và dù có nói gì thì chị cũng không tin, do vậy, cuộc sống gia đình của anh càng căng thẳng. Để giải tỏa, anh âm thầm tự mua thuốc theo thông tin vỉa hè về uống, để hỗ trợ cho mỗi lần quan hệ tình dục. Anh C hy vọng đến một ngày nào đó, anh sẽ thoát khỏi tình trạng này. Nhưng sự ham muốn tình dục của anh ngày càng suy giảm. Nhiều lần dù đã uống thuốc, anh vẫn không đạt được độ cương cứng và khoái cảm như mong muốn. Và anh nhận ra không thể cứ tự mua thuốc mãi về uống như vậy được. Nên cố gắng dẹp hết những e ngại, anh đã tìm đến với phòng khám Nam học, Bệnh viện Việt Đức. Tại đây, sau khi được tư vấn và làm các xét nghiệm, thì anh mới biết mình bị mãn dục nam, và rơi vào tình trạng stress thường xuyên, nên bị suy giảm ham muốn tình dục. Mang kết quả về và thẳng thắn chia sẻ với vợ. Cuối cùng chị cũng hiểu ra, và chính chị cũng đến gặp bác sĩ để được tư vấn về chuyện khó nói của hai vợ chồng. Đến nay, sau hơn 3 tháng điều trị, dù tình trạng của anh C chưa được cải thiện như mong muốn, nhưng gia đình anh đã tìm lại được hơi ấm vì anh có được sự chia sẻ và động viên của vợ. Cũng có hoàn cảnh gần giống với vợ chồng anh C, chị G 40 tuổi ở Hà Nội, ngập ngừng chia sẻ. Chị đã kết hôn 17 năm và cũng có 2 con, một trai một gái ngoan ngoãn, khỏe mạnh. Kinh tế gia đình ổn định, hai vợ chồng đẹp đôi, hòa thuận, ai cũng bảo anh chị tốt số. Chị G cười buồn nói, gia đình ai cũng có cơn sóng ngầm dưới bề ngoài phẳng lặng. Chuyện của gia đình tôi thì lại càng không dễ gì chia sẻ. Chị cho biết đã 5 năm nay, đời sống vợ chồng chị gần như nói không với sex. Không giống như những người vợ khác, khi thấy chồng có dấu hiệu bất ổn trong chuyện ái ân, hay cáu gắt bực bội, chị G không hề nghi ngờ chồng có bồ, mà sinh ra nguội lạnh với vợ. Công tác nhiều năm trong ngành xã hội, chị hiểu chồng đang gặp phải khó khăn. Chị đã tìm nhiều cách để cải thiện tình hình, từ việc dành nhiều thời gian quan tâm đến chồng hơn, cố gắng thay đổi không khí trong gia đình. Nhưng những nỗ lực của chị cũng không mang lại hiệu quả cao. Cuối cùng, sau nhiều lần ngần ngại, chồng chị cũng đồng ý đến gặp bác sĩ Nam học. Chồng chị cũng được bác sĩ chẩn đoán là suy giảm ham muốn tình dục, rối loạn cương dương. Đến nay, dù đã được tư vấn và điều trị khá lâu, nhưng chuyện chăn gối của vợ chồng chị G vẫn chưa được cải thiện. 2. Vì sao cậu nhỏ không vâng lời? Trên đây, chỉ là 2 trong số rất nhiều cặp vợ chồng đang gặp phải bất ổn trong cuộc sống, mà lý do đều đến từ chuyện cậu nhỏ không chịu vâng lời. Mỗi ngày, chỉ riêng tại phòng khám tại Trung tâm Nam học, Bệnh viện Việt Đức đã khám và tư vấn cho khoảng 80 lượt bệnh nhân nam. Họ chủ yếu là những người trong độ tuổi sinh hoạt tình dục, từ các cháu sinh viên 18 tuổi đến các bác 60 tuổi. Mỗi người một dáng vẻ, nhưng họ cùng chung một nỗi lo. Không khẳng định được mình là đàn ông đích thực. Theo thạc sĩ, bác sĩ Nguyễn Hoài Bắc, có rất nhiều nguyên nhân làm ảnh hưởng đến khả năng cương cứng của cậu nhỏ.
Tùy từng đối tượng, tùy từng nhóm tuổi mà các nguyên nhân hay gặp sẽ khác nhau. Tuy nhiên, nhìn chung lại có các nguyên nhân như sau. Nguyên nhân về tâm lý. Tâm lý luôn luôn đóng một vai trò quan trọng trong việc khởi động và duy trì sức cương của cậu nhỏ. Các stress trong công việc, trong quan hệ vợ chồng kéo dài, khiến cơ thể mệt mỏi thường xuyên, sẽ làm suy giảm hưng phấn với chuyện yêu, dẫn đến cậu nhỏ khó cương. Nam giới thường tự đặt cho mình một áp lực rất lớn mỗi khi tiến hành chuyện yêu. Họ thường lo lắng rằng mình không đủ sức để chiều vợ. Chính những nỗi lo vô hình về chuyện hành sự này đôi khi là nguyên nhân khiến các quý ông trẻ ngã ngựa giữa đường. Nguyên nhân về mặt lối sống. Không yêu thích thể dục thể thao, trì trệ lười vận động, nghiện thuốc lá, nghiện rượu là những yếu tố thuận lợi làm tăng thêm sự bướng bỉnh của cậu nhỏ. Nhiều nghiên cứu đã chứng minh, nicotine và các sản phẩm bị đốt cháy trong thuốc lá không những làm rối loạn cương dương, mà còn làm ảnh hưởng đến tinh trùng, dẫn đến giảm khả năng sinh sản. Nguyên nhân là các bệnh mãn tính như hậu quả tất yếu của các bệnh trầm cảm, đái tháo đường, rối loạn hoạt động tim mạch, làm suy giảm khả năng trong chuyện chăn gối và sự bất lực của cậu nhỏ. Đôi khi, trong chính sự không vâng lời của cậu nhỏ, lại là một triệu chứng sớm, báo hiệu cho biết người bệnh đang bị các bệnh trên. Các bệnh lý mãn tính khác như suy gan, suy thận, vân vân, tuy không ảnh hưởng trực tiếp đến cậu nhỏ, nhưng nó làm cho cơ thể suy yếu dần dần, đến lúc không còn sức để chỉ huy cậu nhỏ cương lên. Nguyên nhân về nội tiết. Hormone sinh dục nam được ví như một người nhạc trưởng chỉ huy hoạt động tình dục. Có rất nhiều khâu khác nhau trong một chu trình hoạt động tình dục. Các khâu này quan trọng như nhau và tương tác qua lại lẫn nhau. Muốn có một chu trình tình dục thuận trèo mát mái, thì các khâu này phải hoạt động hài hòa với nhau. Khi nồng độ hormone testosterone bị suy giảm, sẽ dẫn đến sự lệch pha của các khâu này, từ đó làm cho cậu nhỏ không vâng lời thân chủ. Có nhiều nguyên nhân gây suy giảm hormone sinh dục như stress, tuổi tác, sự suy kiệt của cơ thể, các bệnh lý ở hệ trục dưới đồi tuyến yên tinh hoàn. Nguyên nhân thần kinh, các bệnh lý thần kinh trung ương, chấn thương cột sống, vân vân, cũng có thể khiến cho cậu nhỏ bất lực vĩnh viễn. Khi tư vấn khám bệnh, tùy thuộc vào những nguyên nhân gây bệnh là gì, mà bác sĩ sẽ có những lời tư vấn và hướng điều trị thích hợp để giúp bệnh nhân vượt qua giai đoạn khó khăn. 3. Vợ bác sĩ của tình yêu. Bác sĩ Hoài Bắc cho biết, đã gặp không ít gia đình vì chuyện này mà mất hạnh phúc, thậm chí là tan vỡ. Nhiều người vợ khi thấy chồng mình không mặn mà thì cho rằng chê mình già hoặc đã có bồ, vân vân. Từ đó nảy sinh chất vấn, cãi lộn, khiến chồng đã căng thẳng, lại càng căng thẳng hơn. Điều này lại càng khiến người chồng rơi vào tình trạng bất lực nhiều hơn. Hoặc có trường hợp, người vợ nghi ngờ chồng ăn phở ở bên ngoài, nên về chán cơm ở nhà. Chị đã trả thù chồng bằng cách ông ăn chả bà ăn nem, nên cũng đi đánh bắt ra bờ. Từ đó làm xung đột gia đình nổ ra, căng thẳng gia đình bị đẩy lên đến cao trào. Bác sĩ Hoài Bắc nhấn mạnh, mối quan hệ giữa tâm lý và rối loạn cương dương là một mối quan hệ tương tác hai chiều. Rối loạn tâm lý gây rối loạn cương dương. Ngược lại, khi rối loạn cương dương, thì càng làm cho tình trạng rối loạn tâm lý nặng hơn. Từ đó rối loạn cương dương lại thêm trầm trọng. Khi bị mắc bệnh này, dù thế nào đi chăng nữa, tâm lý của người nam giới cũng bị ảnh hưởng rất nặng nề. Người nam giới luôn luôn phải sống trong cảnh mặc cảm tự ti, vì không làm tròn nhiệm vụ, vì thua kém bạn bè, vân vân. Do vậy, vai trò của người vợ là rất quan trọng. Người vợ chính là bác sĩ tận tâm, giúp cho người chồng thoát khỏi sự bế tắc về mặt tâm lý này. Bằng cách trấn an, chia sẻ, cảm thông và động viên chồng, giúp chồng vượt qua khó khăn. Nếu chị em làm được như vậy, thì quá trình điều trị về sau của bác sĩ sẽ đơn giản hơn, nhanh hơn và hiệu quả hơn. Trọng nhân, nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.